Chào cả nhà. Hôm nay mình đi ra vườn để thăm cây cối vì cuối mùa rồi, không biết là tình hình tụi nó như thế nào. Thì mình phát hiện ra là cỏ nó lên cao quá, có bụi nó còn ra bông được như vậy luôn. Là mình nhớ lại hồi nhỏ ngày xưa ông anh ông có bày cho chơi. Bây giờ mình cũng muốn bày lại cho tụi nhỏ nó chơi thử. Đố mọi người trò chơi gì nha. Mà để chơi cái trò chơi này á, những cái dụng cụ cần rất là đơn giản luôn. Chắc chắn là những thứ này ai cũng có thể tìm thấy được trong nhà hay trong sân hết trơn á. Này nha, một cành bông cỏ cắt ra, hai viên đá nhỏ nhỏ, hai cây đinh, một sợi dây thun. Ok, đây. Ready? Ready, set, go. Ready, set, go. Wait. Okay. Go. Go. Yay! Rematch? Yes. One more time. Then we are done. Okay? Let's go. Ready, set, go. Yeah! Khi sắp tới hả? Dạ. Xoay cái lông nó lại, xoay cái lông. Anh hai lose. Na. Felix sắp tới. Fight. Fight. Felix sắp tới. No. Meow.